Khi mà chúng ta có một cái cảm xúc lớn, như là tuyệt vọng, như là sợ hãi, như là hận thù, thì những cái cảm xúc đó nó bùng cháy lên như là những cái ngọn lửa, nó đốt cháy cả thân cả tâm của chúng ta, và ta cảm tưởng rằng ta sẽ chết, ta chịu không nổi. Cũng như là khi có một trận bão nó thổi qua, thì cây cối nó có cảm tưởng rằng nó sẽ bị đốn ngã. Thì khi mà có một cái cảm xúc lớn, một cái cảm thọ lớn nó tới, thì nó rung chuyển ta, thì ta đau khổ vô cùng, tại vì đó là một khổ thọ. Cứ nhìn vào một cái thân cây đứng đơn độc ở trong cơn bão, nếu mà mình để mắt lên, mình nhìn những cái cành lá ở trên ngọn cây, thì mình thấy cành lá nó đang oằn oại thì theo chiều gió, và đứng trước cơn bão thì cái cây đó có vẻ rất mong manh, có thể gãy đổ bất cứ lúc nào. Thì chúng ta cũng vậy, chúng ta là một cái cây mà đứng trong trận bão tố của cảm xúc lớn. Những cái lúc đó ta đau khổ vô cùng, ta muốn chết, tại vì ta nghĩ rằng chết là cái phương pháp duy nhất để chấm dứt cái khổ thọ này. Và biết bao nhiêu người trẻ không có biết xử lý cái cảm thọ mình, đã đi tự tử, hoặc là nằm trước đường ray để cho xe lửa nó đi cán, hoặc là đâm đầu xuống sông, hoặc là lấy súng bắn vào trong trái tim, tại vì họ không có phương pháp nào hết ngoài phương pháp và chấm dứt cái sinh mạng của họ. Mà cái số người tự tử bây giờ đông lắm. Nghe báo cáo rằng là số người tự tử, nhất là những người trẻ ở các nước Âu Châu bây giờ đây, nó nhiều hơn là số những người chết vì tai nạn xe cộ ở trên đường. Và vì vậy cho nên chúng ta phải thực tập cái phương pháp nắm vững xử lý cái cảm thọ chúng ta, và chúng ta phải chia sẻ cái phương pháp đó cho những người khác, nhất là những người trẻ. Tại vì có rất nhiều người trẻ bị những cái cơn bão lốc của cảm thọ nó làm cho rung chuyển và đau khổ tới cái mức là không có thể sống được, và họ nghĩ rằng chỉ có một cách để chấm dứt cái đau khổ đó là tự tử mà thôi. Thì cái phương pháp của Đức Thế Tôn là rõ ràng lắm. Chúng ta ngồi lại và ta nói rằng cái này chỉ là một cái cảm thọ thôi. This is only an emotion. Và bất cứ một cái emotion này, một cảm thọ nào, nó cũng vô thường. Nó tới, nó ở lại một thời gian rồi nó đi. Phải thấy được cái tính vô thường của cái cảm xúc đó. Lạc thọ cũng vậy, mà khổ thọ cũng vậy, nó vô thường. Nó tới là vì có những cái căn cứ của nó, căn cứ sinh lý, căn cứ tâm lý, căn cứ xã hội. Và từ những cái nền tảng sinh lý đó, xã hội đó, tâm lý đó, mà cơn bão lốc của cảm thọ nó đã thổi tới. Mình nhận diện cảm thọ trong lòng cảm thọ, và mình nhận diện cảm thọ ở ngoài cảm thọ. Tức là tâm lý của mình đã được xếp đặt như thế nào, sinh lý của mình đã được xếp đặt như thế nào, hoàn cảnh mình đã được xếp đặt như thế nào, để cho cái cơn bão lốc của cảm thọ đó nó đã thổi bùng lên. Thì cái đó gọi là quán chiếu phía trong cảm thọ và quán chiếu bên ngoài cảm thọ, là nó như vậy, để thấy được cái duyên sinh, những cái điều kiện sai gần đã đưa tới cảm thọ đó. Và nhất là mình nói rằng đây chỉ là một cảm thọ thôi. Đức Thế Tôn nói, hoặc vì ấy quán niệm có cảm thọ đây đủ để quán chiếu và ý thức được sự có mặt của cảm thọ đó. He practiced, here is an emotion, here is only an emotion, enough to be able to look into the nature of that emotion, mà không có bị cái cảm thọ đó nó cuốn theo và trở thành ra cái nạn nhân của cảm thọ đó. Tại vì mình là cái gì? Mình không phải chỉ là một cảm thọ. We are much more than our emotion. Cảm thọ là một cái phần rất nhỏ của ta,
Nên tại sao ta phải chết vì một cái phần cảm thọ đó? Cảm thọ là một cái gì? Nó sinh ra, nó tồn tại với mình một thời gian, rồi nó đi, cũng giống như một cơn bão. Tại sao ta phải chết vì một cơn bão? Và vì vậy cho nên người tu là phải chuẩn bị cái thân và cái tâm mình, để cho khi nào những cái cảm thọ, những cảm xúc lớn nó tới là mình có khả năng mình xử lý lấy, xử lý lấy. Và nếu mà khi cảm thọ tới mà mình thấy thất điên bắt đảo, mình thấy sống không nổi, là tại vì mình đã không có luyện tập, mình không có tu luyện, mình không có đi qua cái training cần thiết. Thì phương pháp của làng Mai thì hướng dẫn là mỗi khi mà mình nhìn cái cây đang oằn oại dưới sức gió, thì mình đừng có nên chú ý nhiều tới cái đọt cây. Mình đưa con mắt nhìn xuống dưới cái thân cây thì mình sẽ có cảm giác an ninh hơn. Tại vì khi mà nhìn xuống thân cây thì mình thấy thân cây đang được cái cây nó đang cắm rễ rất sâu ở trong lòng đất, và nhìn xuống thân cây thì thân cây đang đứng vững, và tự nhiên mình có một cái cảm tưởng khác liền, là cây này nó không có sao đâu. Còn nếu mình nhìn ở trên đọt cây thì mình thấy cây có thể bị gãy đổ bất cứ lúc nào. Thì con người của mình cũng vậy, con người của mình đứng về phương diện sắc thân, cũng như đứng về phương diện tâm lý, nó có cái gốc khá vững. Mà nếu mà mình chỉ nhìn cái ngọn của thân và của tâm thì mình sẽ thấy rất mong manh, rất dễ gãy đổ. Nhưng mà nếu mình trở về thân mình mà mình nắm được cái phần vững chãi của thân tâm, tức là cái phần gốc của mình đó, thì mình sẽ không còn là nạn nhân của cái cơn cảm xúc nữa. Và đứng về phương diện thân thì cái gốc của mình nó nằm ở đây, nó nằm ở dưới bụng, nó nằm ở cái huyệt đan điền, ngay dưới rốn của mình. Bởi vậy cho nên khi mà bị một cảm xúc mạnh là đừng có nên cư trú ở cái vùng não bộ và vùng trái tim. Nhớ lúc đó mình đừng có quanh quẩn trong cái vùng suy nghĩ và vùng cảm xúc. Những cái lúc mà mình có cảm xúc mạnh là mình phải đưa cái sự chú ý của mình xuống dưới bụng dưới, và phải an trú ở huyệt đan điền, và mình phải bắt đầu thở vào thở ra, và mình chỉ chú ý tới cái sự phồng xẹp của cái bụng mình mà thôi. Trong tư thế ngồi mình nói thở vào cái bụng mình phồng, thở ra cái bụng mình xẹp, và mình cứ thở như vậy. Tại vì cái chỗ này là chỗ mình phải nắm lấy, cái chỗ này là cái gốc của thân thể, và đồng thời nó cũng là cái gốc của tâm. Tại vì cái gốc của tâm nó không phải là cái phần ý thức ở phía trên, mà là cái phần tàng thức ở phía dưới. Lúc đó phải trở về cái phần tàng thức, nắm lấy cái tàng thức, mà đừng để cho cái tâm hành cảm thọ ở phía trên nó thổi mình bay đi như một cơn lốc. Phải đi xuống, phải bám lấy cái tàng thức, cái a la gia thức. Cái thân và cái tâm của mình nó là phần dưới, cái phần dưới mình phải nắm lấy. Nếu mình biết cách ngồi cho vững và thở ra thở vào để theo dõi cái sự phồng xẹp của cái bụng thôi, và mình thở được 15 phút 20 phút rồi, thì có thể cái cảm xúc đó nó đi qua, cái cơn bão nó đi qua, và mình sống sót được. Và mình mới cười trời ơi, nó chỉ là một cơn bão thôi, và trong cái cơn bão đó tôi đã khôn khéo, tôi đã về tôi trấn giữ cái gốc của tôi, và vì vậy cho nên tôi không bị hề hấn gì cả. Còn nếu mà mình cứ phiêu lưu ở trên cái phương diện suy tư và phương diện cảm tình thì là mình chết. Người ta gọi là mỗi cơn bão nó có một cái con mắt của nó gọi là the eye of the storm. Mà nếu mà mình bị cuốn vào trong cái chỗ đó thì mình sẽ chết. Thành ra khi mà có cơn bão thì đừng có nằm ở trong cái trung tâm của cơn bão, mà mình phải đi xuống nắm lấy cái huyệt đan điền mà thở, và biết rằng ở trong ta có yếu tố của vững chãi, của thảnh thơi, của buộc, của pháp và của tăng mà ta đã xây dựng. Cái bài mà gọi là quay về nương tựa hay đã tự thân rất hay. Khi mình có những xáo động về sinh lý hay là về tâm lý,
mình trở thành ra, mình có cảm tưởng là mình mong manh, mình dễ vỡ đó, thì những lúc đó phải trở về sự thực tập, quay về nương tựa hái đạo tự thân, chánh niệm là buộc, soi sáng sai gần, hơi thở là pháp, bảo hộ thân tâm, năm uẩn là tăng, phối hợp tinh cần. Và mình cứ thực tập nương vào tam bảo, tại vì hạt giống của tam bảo ở trong tiềm thức của mình rất mạnh, mà mình đem thân mạng nương tựa vào tam bảo thì những cái lúc đó mình sẽ được che chở, mình không có sao hết. Còn nếu mình cứ để cho phất phơ trôi nổi ở trên cái mặt biển của tư tưởng và của cảm giác thì mình sẽ chết, mình sẽ bị nó thổi bay đi. Vì vậy cho nên phải trở về rất sâu, nắm lấy hơi thở, nắm lấy cái việc đan điền và thực tập cái bài quay về nương tựa hái đạo tự thân. Con về nương tựa buộc, người đưa đường chỉ lối cho con trong cuộc đời. Con về nương tựa pháp, con đường của tình thương và sự hiểu biết. Con về nương tựa tăng, đoàn thể của những người nguyện sống trong cuộc đời tỉnh thức. Và mình biết rằng trong đời sống hàng ngày là mình thực tập tăng quy để cho cái hạt giống của tam bảo hết sức là vững chãi ở trong tiềm thức. Và mỗi khi mà mình lao đao, mình khốn đốn thì mình phải trở về nắm vững lấy cái gốc rễ đó thì không sao hết. Thầy đã đi qua những cái giai đoạn rất là bão tố trong cuộc đời, và mỗi lần đi qua như vậy thì thầy luôn luôn áp dụng cái phương pháp đó và không sao hết, không có hề hấn gì hết. Thành ra quý vị cũng phải vậy. Những cảm xúc lớn, những cuộc khủng hoảng tâm lý, hay những cái cảm thọ khổ đau, tuyệt vọng, nó không có làm gì được mình đâu, tại vì nó là những cái vô thường, nó có gốc rễ của nó, hoặc là gốc rễ sinh lý, hoặc là gốc rễ tâm lý, hoặc gốc rễ xã hội. Nhưng mà trong cái sinh lý của mình nó có huyệt đan điền, trong cái tâm lý mình nó có nền tảng của tam bảo, trong cái xã hội mình nó có tăng thân. Nếu mình biết quy y vào cái thân, cái tâm và cái tăng thân đó thì mình vững chãi như đồng, mình sẽ sống sót, không có sao hết, không có sợ hãi gì hết. Cái đó gọi là quy y tam bảo, và cái đó là cái phương pháp đối trị với những cái cơn bão tố của cuộc đời. Cái phương pháp gọi là ngồi trong tư thế hoa sen như thế này và thở bụng rất hay, đã cứu được rất nhiều người. Và chỉ cần thở được chừng 20 phút, 30 phút là cái cơn bão tố nó đi qua rồi, mình đứng dậy, mình làm ăn như thường, không có sao hết. Nhưng mà đừng có đợi tới khi mà cơn bão tố tới mới tập. Thường thường là nếu mình đợi cơn bão tố tới mà thực tập thì lúc đó mình có nhớ thực tập đâu, mà mình sẽ bị chết, mình sẽ bị cuốn theo cơn bão tố. Cho nên bây giờ chưa có cơn bão tố thì phải tập liền, mỗi ngày phải tập một lần, ít nhất phải tập một lần mấy chục phút. Và nếu mình tập được chừng 21 ngày trở lên thì tự nhiên nó trở thành ra một cái thói quen. Và khi cơn bão tố tới thì tự nhiên mình nhớ và mình thực tập liền. Và mình thực tập được rồi, cơn bão tố vượt qua rồi thì mình có đức tin, đó là lần sau cứ tới đi, không sao đâu, ta sẵn sàng để chờ đợi ngươi. Và mình có cái sự vô ý, mình có cái thái độ vô ý đối với những cơn bão tố như vậy, và niềm tin nơi chánh pháp của mình nó vững chãi hơn lên. Và khi mình vượt được 2 lần, 3 lần rồi thì mình có đức tin càng lớn ở nơi cái pháp môn thực tập của mình. Và khi mình có một đứa cháu, một đứa em mà nó đang lâm vào tình trạng đó thì mình bảo con ngồi xuống, con thở, đưa bàn tay đây cho chị nắm, đưa bàn tay đây cho mẹ nắm. Con thở đi, thở vào cái bụng tôi phình ra, thở ra cái bụng tôi xẹp lại. Thì mỉm cười đi, đừng có suy nghĩ, đừng có cảm giác, cứ nắm lấy cái bụng của mình mà thở như vậy đi. Thành ra cái năng lượng chánh niệm của nó hơi yếu, nhưng mà mình đã có năng lượng chánh niệm mạnh. Mình cầm tay nó, mình thở với nó, mình hộ niệm cho nó, và nó thở xong 10 phút, 15 phút thì nó cười được, nó vượt được. Và lần sau mà nếu con có khó khăn, con bị như vậy thì con tới, con nắm tay mẹ, con thở, hai mẹ con mình cùng thở, thì mình có thể giáo dục được đứa con nhỏ của mình. Và có thể rằng mình dạy cho nó một vài lần, và sau này nó sẽ không làm những đứa khác. Nghĩa là khi bị một cảm xúc mạnh thì đi tự tử. Tự tử nó dễ quá. Đi tự tử là tại vì không có biết
không có biết cách xử lý cái cảm thọ của mình. Cho nên chúng ta phải thực tập, chúng ta phải nắm vững cái phương pháp thực tập để chúng ta có thể giúp được những người xung quanh chúng ta, và nhất là những người trẻ. Cho nên cái huyệt đan điền này là quý giá vô cùng. Quý vị phải biết rằng cái huyệt đan điền này là cái cứu tinh của mình, phải trở về để nắm lên nó mà thở. Cho nên phải biết rằng cái sự thực tập quay về nương tựa hàng ngày của mình là quý giá vô cùng. Khi thở hay là khi ngồi thì ngồi thiền hay là khi đi thiền hành, hãy thực tập cái bài quay về nương tựa. Những cái lúc mình đau thập tử nhất sinh, những cái lúc mà cái nguy biến rất lớn, mà quay về để thực tập quay về nương tựa là rất vững. Và nhất là cái tăng thân của mình là một cái thuyền, cái bè, một cái phao cứu nguy của mình. Mình bỏ tăng thân mà đi, mình đánh mất cái tăng thân, đó là một cái tai nạn rất lớn cho đời mình. Mà mình có ba cái đó thì mình có thể có an ninh trong suốt cuộc đời mình. Thứ nhất là cái huyệt đan điền của mình này. Thứ hai là cái hạt giống về tam bảo mà mình vuông bón mỗi ngày. Và thứ ba là cái tăng thân mình có ba cái đó thì mình sẽ vững chãi, mình sẽ không bao giờ bị cuốn theo bởi cái cơn bão của cảm xúc, của tuyệt vọng nó có thể tới để mà xâm chiếm mình.